Trực giác của Triệu Lệ Dĩnh đã thành sự thật, cô nhận thấy ngoại hình của Phùng Thiệu Phong đã thay đổi, từ ngưỡng mộ nhau đến sánh bước bên nhau. Chuyện tình của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đầy biến động. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong dần trưởng thành, sự nghiệp dần hồi phục, nhưng lựa chọn tình yêu của anh vẫn còn non nớt. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh ngày càng mạnh mẽ, cân bằng giữa sự nghiệp và vai trò làm mẹ, trở thành chốn bình yên cho riêng mình. Gần đây, tác phẩm Chiến Trường rất được yêu thích, và một trong những diễn viên chính, Phùng Thiệu Phong, cũng đã đạt được một đỉnh cao nho nhỏ trong sự nghiệp. Trước đây anh khá kín tiếng, nhưng lần này cuối cùng anh đã trở nên nổi tiếng. Từ khi anh và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, thành tích chung của anh luôn kém hơn Triệu Lệ Dĩnh. Ngay sau khi Triệu Lệ Dĩnh lột xác, sự nghiệp của cô phát triển vô cùng thuận lợi. Cô đã giành được rất nhiều giải thưởng và cúp danh giá trong tay. Công việc của ông không có nhiều tiến triển, nhưng chuyện tình cảm của ông thường trở thành tâm điểm chú ý của giới truyền thông và được đưa tin rộng rãi. Anh ấy đang hẹn hò với một người nổi tiếng trên mạng ít người biết đến ở độ tuổi đôi mươi, và một số người nói rằng anh ấy và Cảnh Thiên đã kết hôn, và điều đó xảy ra một cách đột ngột. Chuyện tình cảm luôn phức tạp và khó lường. Mặc dù anh hiếm khi xuất hiện trước công chúng, nhưng mọi người vẫn rất quan tâm đến chuyện tình cảm của anh. Trong thời gian này, sự nghiệp của anh dường như đã được cải thiện nhờ bộ phim truyền hình chủ đề chính Position, và triển vọng rất tốt. Tuy lời chúc mừng của anh dành cho Tân Chí Lôi khi cô đoạt giải không quá nổi bật, nhưng cũng không hề chiếm hết sự chú ý. Ngược lại, nó còn mang về cho anh rất nhiều lời khen ngợi và cải thiện hình ảnh của anh rất nhiều. Niềm tin ban đầu của Triệu Lệ Dĩnh vào trực giác của mình không hề sai, và trực giác nhạy bén sau này của cô cũng chính xác không kém, chưa từng mắc sai lầm. Ngoại hình của Phùng Thiệu Phong đã thay đổi rất nhiều. Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình khá giả và được đào tạo bài bản từ nhỏ, giúp anh trở nên toàn diện về mọi mặt. Ông có tính cách nhẹ nhàng và tao nhã, giống như một quý ông khiêm tốn. Anh ấy đặc biệt thích kiểu vai diễn này, và hình ảnh này thực sự rất đáng yêu. Khi trở nên nổi tiếng, Triệu Lệ Dĩnh vẫn chỉ đóng một số vai phụ. Cách đây rất lâu, họ đã từng hợp tác trong một bộ phim truyền hình. Phùng Thiệu Phong là nam chính, trong khi Triệu Lệ Dĩnh vào vai người hầu riêng của nữ chính. Không có nhiều cảnh quay giữa họ, và sự tương tác của họ cũng không thường xuyên. Mối quan hệ của họ ở mức trung bình, chủ yếu là do sự khác biệt lớn về sự nghiệp và danh tiếng. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh có cảm giác tốt với Phùng Thiệu Phong. Lúc đó cô vẫn còn nhìn lên. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng, hai người đã hợp tác trong một số bộ phim truyền hình. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã tạo nên những khoảnh khắc tình cảm tuyệt vời khi cùng nhau trải qua thời gian trên phim trường. Mối quan hệ của họ phần lớn bị ảnh hưởng bởi những câu thoại cảm xúc trong vở kịch. Theo cách này, khi chúng ta làm việc cùng nhau thường xuyên hơn và dành nhiều thời gian hơn cho nhau, mối quan hệ của chúng ta tự nhiên sẽ ngày càng trở nên gần gũi hơn. Triệu Lệ Dĩnh bây giờ nổi tiếng hơn Phùng Thiệu Phong. Giờ đây, tình hình đã đảo ngược, con gái đã lớn, con trai lại nhỏ bé hơn, không còn tình trạng con trai chiếm ưu thế, con gái chịu thiệt thòi nữa. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy Phùng Thiệu Phong chính là hoàng tử của mình. Cảm giác này xuất phát từ tận đáy lòng. Anh ấy có tính cách nhẹ nhàng, tâm hồn tinh tế và tinh thần trách nhiệm cao. Những ưu điểm này của Phùng Thiệu Phong khiến cô rất thích anh. Có lẽ là khi họ mới làm việc cùng nhau, là một người hầu gái, cô luôn hy vọng một ngày nào đó mình có thể đứng ngang hàng với anh. Sau đó, nhờ sự nỗ lực, cô đã leo lên được nơi cao hơn và cuối cùng đã gặp được anh. Hai người nhanh chóng đến với nhau và trở thành một cặp. Thật ra, cô chưa bao giờ nghĩ rằng Phùng Thiệu Phong trông vừa dịu dàng vừa tao nhã, giống như một người lịch sự, tốt bụng, lại còn là một chàng trai đẹp trai nữa. Nhưng anh ấy cũng có nhiều khuyết điểm, tính cách không ổn định lắm, nghe lời mẹ và có phần không trung thủy. Sau khi kết hôn, mọi chuyện không như cô tưởng tượng, anh sẽ trở thành hoàng tử quyến rũ của cô và tự mình lo liệu mọi việc. Thay vào đó, tôi hy vọng cô ấy có thể đảm nhận nhiều trách nhiệm hơn và sẵn sàng để cô ấy từ bỏ một số thứ. Anh ấy khóc vì căng thẳng trong quá trình quay phim, cô ấy không nói một lời, chỉ để anh ấy nhìn đứa trẻ. Điều này dần dần giúp anh ấy bình tĩnh lại. Triệu Lệ Dĩnh đã gặp phải nhiều khó khăn trong quá khứ và thường xuyên bị chỉ trích, công kích trên mạng, nhưng những trải nghiệm này đã giúp cô dần trở nên mạnh mẽ hơn. Bây giờ cô ấy không còn khóc khi chịu áp lực như anh nữa. Cô ấy đặc biệt mạnh mẽ khi ở trước mặt anh nghe theo lời khuyên của mẹ, hy vọng bà sẽ bỏ việc và tập trung chăm sóc gia đình, nhưng dường như đây là con đường sai lầm. Cô ấy đã làm việc rất chăm chỉ, trải nghiệm nỗi ám ảnh của nạn bắt nạt trên mạng và cuối cùng đã đạt được thành công cho riêng mình. Làm sao tôi có thể dễ dàng từ bỏ như vậy? Thật không thể tưởng tượng nổi việc trở thành một bà nội trợ u ám, không có không gian riêng tư, đánh mất chính mình, đánh mất cả những điểm mạnh và ước mơ ban đầu của mình. Anh ấy luôn có vẻ kém tự tin khi ở trước mặt cô. Nếu không,
Làm sao chúng ta có thể nói rằng cô ấy kết hôn vì cô ấy yêu anh ta, hay cô ấy kết hôn chỉ vì mục đích kết hôn vì cô ấy đã đủ tuổi. Anh lo lắng rằng mình không thể kiểm soát được tài năng của cô và sợ rằng một ngày nào đó anh sẽ mất cô, vì vậy anh muốn hạn chế sự tự do của cô. Anh ta không làm tổn hại đến ước mơ của cô, nhưng anh ta đã phá vỡ gia đình mình. Vào thời điểm đó, anh ấy đã hành động một cách thiếu chín chắn và không ổn định. Trong mắt Triệu Lệ Dĩnh, vẻ ngoài hoàng tử quyến rũ của anh bỗng mất đi sức hút ban đầu. Nhân vật hoàng tử quyến rũ thường tượng trưng cho người bảo vệ và là một nhân vật quyền lực, nhưng cuối cùng, anh lại không bảo vệ được Triệu Lệ Dĩnh mà còn khiến cô bị thương nặng. Anh đã không thể bảo vệ cô bằng khả năng của mình, nhưng thay vào đó, cô dần dần chịu đựng anh và ngày càng phụ thuộc vào anh hơn. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh rất tài năng nhưng cô cũng cần có thời gian nghỉ ngơi. Cô cũng hy vọng tìm được nơi trú ẩn an toàn, nơi mọi người có thể che chở cô khỏi gió và mưa. Cô không muốn chịu đựng tính khí vô lý của anh và nhượng bộ anh khi cô đã rất mệt mỏi. Vì sự hòa thuận của gia đình, anh ấy sẵn sàng lùi lại một bước trước những xung đột nhỏ và quan tâm đến cảm xúc của gia đình. Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy anh đã làm cô thất vọng nên quyết định ly hôn. Phùng Thiệu Phong cũng dần thay đổi sau khi ly hôn, sự chia ly hẳn phải khiến anh ấy cảm thấy hối tiếc. Bây giờ anh ấy đã trưởng thành hơn và không còn ngây thơ nữa. Khi người khác đạt được thành công hoặc trở nên mạnh mẽ, anh ấy sẽ âm thầm gửi lời chúc phúc ngay cả khi cảm xúc này không được thể hiện trực tiếp. Ông bắt đầu quay một số bộ phim quân sự nghiêm túc, đầy khích lệ và năng lượng tích cực. Anh và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhau xử lý thủ tục nhập học cho đứa trẻ và cùng nhau chăm sóc đứa trẻ. Anh ấy luôn rất khiêm tốn và rất hợp với Triệu Lệ Dĩnh nên ít người chú ý đến anh ấy. Thực ra trước đây ông ấy đã khá già rồi, nhìn bề ngoài, người này có vẻ chưa trưởng thành và vẫn còn hơi trẻ con, như thể không quan tâm đến thế giới và không lo lắng đến sự thịnh vượng của thế giới. Sau khi kết hôn, anh chỉ quan tâm đến bản thân mình và không bao giờ nghĩ đến vợ mình. Triệu Lệ Dĩnh cho biết, khi gặp khó khăn, con người sẽ dần trưởng thành và trở nên mạnh mẽ hơn. Câu này không chỉ nói về bản thân anh mà còn nhắc tới Phùng Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong hiện đã bắt đầu quan tâm đến cảm xúc của người khác và dần dần gánh vác nhiều trách nhiệm hơn. Thật đáng tiếc là anh ấy nhận ra điều đó hơi muộn. Cậu ấy vẫn chưa trưởng thành hoàn toàn, nếu không thì tại sao cậu ấy lại hẹn hò với một người nổi tiếng trên mạng trẻ hơn mình nhiều? Như vậy, làm sao một ngôi sao mạng trẻ tuổi còn chưa trưởng thành có thể so sánh được với Triệu Lệ Dĩnh? Chỉ là chênh lệch tuổi tác thôi, nếu thật sự quan tâm đến khoảng cách tuổi tác này thì có vẻ Phùng Thiệu Phong vẫn còn hơi non nớt về mặt tình cảm. Anh ấy chưa bao giờ thừa nhận rõ ràng về bất kỳ mối quan hệ nào và khó có thể nói liệu anh ấy có đang hẹn hò với người nổi tiếng trên mạng hay không. Nếu đúng như vậy thì quả là đáng thất vọng, nhưng mỗi người đều có sở thích riêng, đàn ông thường thích phụ nữ trẻ hơn, và không có gì phải kén chọn cả. Nếu mối quan hệ này chỉ là hời hợt thì anh ấy thực sự trưởng thành. Tuy đã trưởng thành hơn trước rất nhiều nhưng vẫn còn kém xa Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ có sự nghiệp phát triển mà còn đặc biệt quan tâm đến sự phát triển của con cái và sẵn sàng hỗ trợ và bảo vệ chúng hết mình. Gần đây, cô đã đăng một thông điệp trên Weibo nhắc nhở mọi người hãy chú ý hơn đến việc bảo vệ quyền riêng tư của trẻ em. Cô ấy làm như vậy vì cô ấy đã bị chụp ảnh lén khi đang đưa con ra ngoài. Phùng Thiệu Phong chắc chắn có thể đứng lên và dũng cảm lên tiếng bảo vệ quyền lợi của vợ cũ và các con. Tôi vẫn luôn nghĩ rằng Phùng Thiệu Phong có chút tính cách nam tính ôn hòa, và đây hoàn toàn không phải là lời chỉ trích. Tôi nghĩ nếu anh ấy trông trưởng thành hơn, anh ấy có thể sẽ chu đáo với vợ mình hơn. Tôi không nghĩ Triệu Lệ Dĩnh sẽ rời xa anh ấy, không có nhiều quý ông lịch sự trong xã hội ngày nay. Nhìn từ bên ngoài, trái tim tôi cũng trở nên đơn giản hơn, với ngày càng ít đồ đạc hơn. Khi nói đến Phùng Thiệu Phong, chúng ta không thể hoàn toàn nói rằng anh ấy chưa trưởng thành. Tiến triển hiện tại thực sự rõ ràng, nhưng phải nói rằng tiến triển này đạt được phải trả giá bằng việc mất mát quá nhiều.